Nguồn gốc của một số âm thanh meme nổi tiếng trên mạng. Âm thanh là tiếng cười được tua nhanh xuất hiện trong màn hình Spy vs Spy trên Cartoon Network. Nguồn gốc thật sự của nó nằm trong thư viện series 4000 Hollywood Sound Effect phát hành năm 1989 với tên gốc là Chipmunk Laugh. Âm thanh meme này cực kỳ bí ẩn. Người ta cho rằng nó xuất phát từ một phân đoạn của diễn viên hài độc thoại Dave Chappelle, nhưng bản gốc đã biến mất từ lâu. Âm thanh được đăng lần đầu trên TikTok bởi tài khoản Oso Fanito vào tháng 11 năm 2019. Ban đầu âm này dùng để bày tỏ sự thất vọng khi có người dùng Android không thể tham gia nhóm chat trong iMessage. Đây là nguồn gốc của một số âm. Theo thông lệ, bọn ta sẽ đánh một khúc nhạc, ngươi sẽ là người hát. Hát cái gì? Bất kỳ cái gì. Nếu không làm được thì sẽ... Hát cái gì giờ ta? Là một chú ngây ngờ là một quái yêu nhìn nắng. Alo, ghê này. Chỉ là tăng thân chân tâm. Sao không lại ăn đi? Sao giờ sẽ thương thôi. Sao vẫn đi baby. Nhìn thấy được you are so hungry. Chỉ cần bước đến lại gần với cái áo sắc mặc vào thì còn nói những điều nào có thể làm dịu sao vết thương. Chỉ phải nhanh đến thật chậm và một ký quên mọi thứ là lúc. Theo thông lệ,